Hello anh em. Hôm nay chúng ta hãy cùng tiếp tục với anh Vọng Asura trong Asura Road nhé. Một trận chiến anh phải đối mặt là mỗi lần anh càng quạo hơn và mạnh hơn. Nhưng cái đầu cuối cùng lại là sáng thế thần với sức mạnh vượt trội Asura. Hãy cùng xem anh sẽ đưa cơn quạo của mình đến mức nào, cũng như tìm hiểu nguồn gốc cơn thịnh nộ của anh nhé. Đừng quên bật Full D để xem tiếng Việt nhé. Nhìn Asura văng đi, chắc Ravatin tuyên bố rằng đây lại là một thí nghiệm thất bại. Hắn sẽ hủy diệt tất cả và bắt đầu lại từ đầu, giống như hắn đã làm nhiều lần trước đây. Hắn tung ra hàng loạt sợi tơ nhện vàng óng để kéo mặt trăng và các ngôi sao nhỏ xung quanh vũ trụ để chúng lao vào Gaia. Và thứ va chạm với mặt đất đầu tiên chính là tàn tích của Kama Fortress. Khung cảnh ở Gaia hiện tại không khác gì một bộ phim tận thế, với bầu trời đỏ rướm máu và hàng loạt ngôi sao chổi liên tục rơi. Giá xa lúc này đã đưa Asura đến một nơi tưởng chừng như an toàn, nhưng bọn Koma bỗng từ đâu lại xuất hiện. Anh cảm thấy hơi tuyệt vọng vì cái chết của Felicia vẫn không phải là dấu chấm hết đối với lũ Koma. Thực ra, lũ Koma này là sản phẩm từ việc phá vỡ luân hồi giữa sống và chết của Mancha. Khi Mancha hấp thụ linh hồn thành sức mạnh, thì linh hồn đó bệnh viện mất đi. Để khôi phục lại sự cân bằng, Koma đã xuất hiện. Nhưng cuộc chiến sáng thế ngàn năm, cũng như việc cưỡng ép bổ sung linh hồn cho Mancha của các demigod, cũng đồng thời khiến cho Koma và Licha mạnh dần theo. Giải quyết xong lũ ác quỷ lộng hành, Yasa nhận ra rằng không ai khác ngoài Asura mới có khả năng cứu lấy Mithra và chấm dứt mọi chuyện. Ít nhất thì anh muốn tin rằng đây là cái kết thực sự, là tia hy vọng cuối cùng để mọi người có thể nắm lấy. Và thế là Yasa mang Asura tới nơi mà lò phở năng lượng tại trung tâm của Kama Fortress được cất giữ. Khối năng lượng này chính là thứ tích tụ sức mạnh Mancha của 7.000 tỷ linh hồn của con người. Trong đó cũng từng có sức mạnh của các thất đại thiên: sự kiêu hãnh, dục vọng, tham lam, lười biếng, kiêu căng, bạo lực và u sầu. Tuy Mancha của các yếu tố đó đã không còn, nhưng nó vẫn sẽ hữu dụng trong việc làm cái vỏ bọc cho sức mạnh phẫn nộ của Asura, giúp anh điều khiển và sử dụng toàn bộ sức mạnh của mình. Tuy nhiên, chỉ bấy nhiêu thôi vẫn không đủ để đánh thức Asura. Yasa cũng phải hy sinh luôn sức mạnh linh hồn của chính mình. Anh rút khối năng lượng của mình từ trong lồng ngực ra, đặt hết hy vọng vào nó,
và gắn vào người của em rể. Do not be mistaken. I am not saving you. You must face an even greater hell than this! Ah! Mithra! Tỉnh giấc, You are awake. Asura không hay biết gì về những việc vừa diễn ra. Yasa đứng cạnh anh, với vết thương ở lồng ngực đã được băng bó. Anh muốn thách thức Asura lần cuối, vì muốn biết rằng ai sẽ là kẻ mạnh nhất giữa hai người. Mục đích của lời thách thức này là để cho Asura có thể kích hoạt sức mạnh mới bên trong người anh. Sau khi mọi người tặng nhau một đấm vào mặt, cả hai cùng nhớ lại cái ngày khi họ còn là học trò của August. Let us decide. Họ cũng đã từng đấm vào mặt nhau như vậy vô số lần. Decide what? Who is stronger? I'm tired of singing your praise! And I will end this for you right now! Nhưng có một lần đặc biệt ý nghĩa hơn tất cả. Đó chính là lúc mà Terka sắp hạ sinh Mithra. Khi đó, hai huynh đệ đã hứa với nhau là sẽ khiến thế giới này tốt đẹp hơn cho đứa cháu sắp chào đời. Hopefully, the child does not look like you. It's not your concern. We must make the world a suitable place for the child. Take care of Durga. I will. Hồi ức kết thúc và Yasa tiếp tục khiêu khích Asura. Anh Quạo thì tất nhiên là Vương Quạo. Anh không thể để cho Yasa coi thường mình và tấn công liên hoàn. Nhưng tới khi tung đòn chấm dứt trận đấu thì Asura ta lưỡng lự vì thấy được nụ cười mỉm của Yasa. Cú đấm tuy không trúng đích, nhưng sức ép từ nó vẫn tạo ra một cơn gió lớn, thổi bay cái khăn uốn vết thương của Yasa để lộ ra sự thật.
Lúc này, lồng ngực của Asura mở ra. Đại lộ của năng lượng Mancha đã hợp nhất lại với cơ thể anh. Nhận ra rằng Yasa đã cứu mình bằng cách trao hết toàn bộ sức mạnh. Asura sững sờ nhìn sư huynh, với lớp mặt nạ dần rạn nứt và cơ thể dần tan biến. Yasa mỉm cười mãn nguyện, và lời cuối cùng anh nói là cứu Mithra. And the world. Để trân trọng lời hứa này với Yasa, Asura giơ tay lên để cụm tay với sư huynh lần sau cuối. Rồi Yasa tan biến đi, mãi mãi. Đây lại một Asura đang muộn màng nhận ra rằng chúng ta luôn là huynh đệ, chưa từng là kẻ thù. You were always a brother, never an enemy. Để chuẩn bị cho trận chiến sinh tử sắp tới, Asura ngồi thiền tĩnh tâm như một thác nước, giúp anh gợi nhớ tới Terka, nhớ lại cảnh gia đình hạnh phúc khi Mithra vừa sinh ra, và nhớ lại lúc cô chết đi trong vòng tay anh, cùng với lời dặn dò cuối cùng là cứu Mithra và hãy bình yên. Wait for me. Sau cùng, Asura đã tìm lại được mục đích vì sao anh phải chiến đấu. Anh hòa cưỡi một chiếc phi thuyền để đối mặt với Chakravartin. Đúng lúc hắn đang tung đòn hủy diệt Ka, Asura kích hoạt sức mạnh của cuộc biến năng lượng và biến thành một thực thể to lớn không kém. Anh giương tay che chắn Ka nhỏ bé giữa vũ trụ mênh mông. Asura giờ đã đạt được nguồn sức mạnh mới, sức mạnh của kẻ hủy diệt, The Destructor, để bảo vệ vũ trụ. Bay vào tấn công Chakravartin to lớn, The Destructor và tránh né khá các đòn công kích mới có thể tiếp cận được. Khi cả hai va chạm, Asura bị hút vào bên trong một không gian lạ, nên mà Chakravartin thực sự ngự trị và Mithra bị giam giữ. You have exceeded my expectations.
Do anh Quạo đã vượt qua sự mong đợi của hắn, nên hắn trả lại tự do cho Mithra, với mong muốn Asura lần này sẽ chấp nhận lời đề nghị cùng hắn thống trị mọi thứ. Và tất nhiên, anh Quạo vẫn là anh Quạo. Asura từ chối thẳng thừng một cách cục súc và một cú đấm vào mồm. Rồi hai thực thể mạnh nhất vũ trụ tiến vào trận đấu quyết định số phận của cả thế giới. I refuse. Trong lúc họ đấu với nhau, không gian và thời gian rung động theo. Trong thời khắc cao trào, Chakravarti mới nở thành dạng cuối cùng của hắn, The Creator. Sững sờ trước cái địch giờ đây hoàn toàn lột xác. Từ vóc dáng của một vị thần, hắn giờ đây đã trở thành một con quái vật. Có lẽ đây mới là bản chất thực sự ẩn sau phía ngoài thần thánh kia. Nhưng rồi, hắn cũng phải quỳ gối dưới chân của Asura, bởi vì anh giờ đây đã hiểu được nguyên nhân của sự phẫn nộ vô hạn bên trong mình. Lý do chính là vì lúc nào cũng có người muốn cai trị thế giới, và kẻ đó luôn muốn người khác phải phục tùng mình. Đó chính là sự bất công. Nhưng trên hết, đó là vì tình phụ tử thiêng liêng cao cả của anh dành cho Mithra. Dù cô bé có trưởng thành, có trở nên ra sao, thì với anh, cô vẫn luôn là đứa bé sơ sinh mong manh bé nhỏ ngày nào. Và Asura sẽ không bao giờ tha thứ cho bất cứ ai dám làm cho con gái mình phải khóc. Asura tung đòn knock out, và Mithra bị giam giữ trong người Chakravarti bị đánh văng ra.
Vừa định tung đòn kết liễu thì Mitra bỗng ngăn cản cha mình lại. Cô nói rằng nếu như hắn chết thì tất cả Mancha, cội nguồn của vũ trụ này sẽ bị hủy diệt. Và trên hết là nếu không có Mancha thì cha sẽ chết. Đó sẽ là cái kết cho giống loài Demigod. Nhưng Asura mỉm cười. Nụ cười đầu tiên cũng là cuối cùng của anh. Và đáp lại: chỉ cần con vẫn sẽ sống. Rồi anh lao lên kết thúc trận đánh cuối cùng của mình. Trận đấu kết thúc cũng đồng nghĩa với việc Asura sắp rời khỏi cõi đời này. Mitra chạy tới và khóc. Cô trách cha mình đã sao lại quá nóng nảy và hành động hồ đồ như vậy. Asura chỉ đáp lại rằng cha chỉ đơn giản là không chịu được việc để cho con phải chịu khổ. Vào những giây phút cuối đời này, kỳ lạ thay, Asura đã không còn cảm nhận được chút phẫn nộ nào trong tâm hồn mình. Và lần đầu tiên, anh cảm thấy thanh thản. My wrath is finally. Durga, I'll be home soon. Anh nhẹ nhõm ra đi và từ biệt con gái cưng của mình. Để là một mình Mitra trôi dần về Gaia. Dù đau buồn cho cha, Mitra cũng một phần cảm thấy hạnh phúc vì ông cuối cùng đã được rửa tay gác kiếm. Và giờ đây, thế giới có lẽ sẽ được bình yên trong một thời gian rất rất dài. And that was how my father lived. $870 triệu năm sau, tại một thành phố phồn thịnh. Vậy là con người đã tiếp tục sống và phát triển mà không cần phải tôn thờ bất cứ vị thần nào. Loài người đã vươn lên bằng nghị lực của mình khi mà cả Mancha và Coma đều không còn nữa. Và các nhân vật quen thuộc của chúng ta giờ đây đã chuyển sinh với một cuộc sống mới. Nhưng tính cách thì không thay đổi nhiều. Anh Quạo vẫn cục xúc và đấm cho Lão Mập một trận tới bơi vì dám đụng vào con anh. Lão Hối già lười biếng thì chạy vượt tốc độ trên lề đường với chiếc xe lăn của mình và bị dí với cô cảnh sát sexy Chun-Li. Thằng Nòng Bóng thì đã là một vũ công nổi tiếng. Còn lão sư phụ của chúng ta thì tha thú đầy mình và có vẻ như ông có rất nhiều fan hâm mộ. Còn Deus lại là một CEO của một tập đoàn lớn, trong khi Oka vẫn leo đẻo theo sau với vai trò thư ký và thật mỉa mai khi Deus đang trì hoãn cuộc họp của mình để giúp một ông cụ qua đường, mà ông cụ đó chính là vua Strada ở kiếp trước. Và cuối cùng, ông chủ Yasa đang chờ gia đình Asura để họp mặt xung vầy. Giữa anh và anh Quạo vẫn như vậy, lúc nào cũng có chút bất đồng và không hiệp với nhau. Tuy nhiên, có vẻ sự đầu thai của tất cả mọi người tại thời khắc này không phải là để tận hưởng một happy ending. Lẽ ra hôm nay là một buổi dã ngoại lý tưởng của anh Quạo,
thì một thiên thạch từ trên vũ trụ bỗng lao thẳng xuống mặt đất. Không biết rằng họ có còn sức mạnh hay không, nhưng chúng ta có thể thấy rằng bản năng bảo vệ người thân và cái cuồng nộ của Asura vẫn luôn tồn tại. Anh bảo tất cả mọi người hãy tìm chỗ núp nhanh chóng và chuẩn bị tư thế đối đầu với cái thảm họa đã chuẩn bị ập vào trái đất. Dù rằng cho đến nay vẫn chưa có thông tin gì về phần kế tiếp từ Capcom, nhưng Maximon vẫn hy vọng rằng chúng ta sẽ được tiếp tục đồng hành với anh Wow trong thời gian gần nhất. Anh em đừng quên ghé thăm kênh của Maximon để khám phá các tựa game bom tấn khác, cũng như like và subscribe để không bỏ lỡ các tựa game sau nhé. Hẹn gặp lại anh em ở video sau.